nhóm các nhà nghiên cứu từ Hàn Quốc, Trung Quốc và Nhật Bản đã phát hiện ra rằng hơn 30% lượng bụi siêu mịn PM2.5 ở Hàn Quốc và 25% lượng bụi siêu mịn PM2.5 ở Nhật Bản có nguồn gốc từ Trung Quốc. Theo báo Chosun Ilbo của Hàn Quốc, đây là lần đầu tiên Trung Quốc thừa nhận trách nhiệm sau nhiều năm bác bỏ. Báo cáo mới được công bố đạt được sự đồng thuận cao, làm tăng hy vọng về hợp tác xuyên biên giới để chống ô nhiễm khí thải độc hại.